Đám cưới hào môn của Miju và thiếu gia Minh Đạt, cô dâu đeo kim cương khủng, chú rể bật khóc khi thổi sáo, Miju hạn chế trẻ em, Sam vẫn ấm cặp song sinh theo. Tối ngày 29 tháng 6, đám cưới của Miju và thiếu gia Minh Đạt chính thức diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh. Cặp đôi đã dành 6 tháng để chuẩn bị hôn lễ. Nữ diễn viên cho biết đã gác mọi công việc đóng phim, giảng dạy từ đầu tháng 6 để tập trung cho sự kiện trọng đại. Đến giờ làm lễ, cô dâu chú rể tay trong tay xuất hiện, Miju diện bộ váy cưới màu trắng tinh khôi nữ nghệ sĩ sẽ diện bốn chiếc váy cưới, trong đó một chiếc được đặt may riêng ở Pháp, còn chú rể Minh đặt lịch lãm trong bộ vest đen, cặp đôi được khen ngợi trai tài gái sắc. Cận cảnh nhan sắc xinh đẹp dạng người của Mizu, nàng dâu hào môn đeo bộ trang sức kim cương. Đến giờ làm lễ, Mizu thay bộ váy cưới thứ hai bước vào lễ đường, thiếu gia Minh đạt lãng mạn tiến đến dắt tay bà xã, cặp đôi trao nhau nụ hôn ngọt ngào trong sự chứng kiến của toàn thể quan khách. Bố mẹ của cô dâu chú rể cũng lên sân khấu chúc mừng hai con. Vợ chồng Miju trao nhau nụ hôn trong ngày trọng đại. Chú rể Minh Đạt còn gây bất ngờ khi biểu diễn tiết mục thổi Sáu. được biết anh đã tập luyện trước đó để làm món quà trong ngày đặc biệt. Trên sân khấu, ông xã Miju không kiểm được nước mắt hạnh phúc. Cô dâu chú rể thực hiện nghi thức cắt bánh cưới. Điều lưu ý khi cô dâu chú rể gửi thiệp mời cho dàn khách mời là có yêu cầu hạn chế trẻ em vì để đảm bảo sự an toàn. Tuy nhiên, đến dự tiệc cưới của Miju, diễn viên Sam đã hải hức ẵm theo cặp song sinh. Trên trang cá nhân, mẹ bìm hai con khoe ảnh chụp chung cô dâu chú rể kèm hai con izin và izun hai đứa đòi đi đám cưới cô Mizu. tuy nhiên sự thật đây là tấm ảnh được sam hài hước sử dụng phần mềm chỉnh sửa để ghép thêm hai con vào chụp chung cô dâu chú rể nhiều người bật cười trước ý tưởng hài hước của mẹ bỉm ngoài ra nhiều khán giả còn tấm tắc trước sắc vóc của sam sau khi sinh vài tháng đã nhanh chóng về lại dáng thon thả diễn viên sam và các nghệ sĩ tại đám cưới Mizu. vài ngày trước mẹ bỉm hai con vừa khoe khoảnh khắc đáng yêu của con gái izin kèm chú thích hài hước mẹ nói chụp hình đẹp đi mẹ cho đi ăn đám cưới. Chụp xong mẹ thông báo, đám cưới miễn tiếp trẻ em. Trước đó, Sam khoe ảnh con gái chụp với thiệp mời đám cưới của Mizu. Cô chú nhớ đi đám cưới của cô Mizu nha, coi bộ bà cũng đòi đi ăn đám cưới nữa nè. Bên dưới bài đăng, Mizu đã để lại bình luận suýt xoa trước độ đáng yêu của ái nữ nhà Sam, trời ơi, dễ thương quá, ngất xỉu luôn. Ngoài ra, cô dâu tháng 6 còn cho biết sau khi xong đám cưới sẽ sắp xếp thời gian qua thăm cặp song sinh Izin và Izun của Sam.